Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thông thường, trứng sau khi luộc xong, lòng đỏ sẽ nằm ở chánh giữa. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách luộc trứng lòng đào rất là đặc biệt. Phần lòng đỏ không ở chánh giữa, mà nổi trên mặt trứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Hôm nay, Hana sẽ làm món trứng ngâm nước tương vô cùng đơn giản và thơm ngon. Phần trứng thì Hana sử dụng 8 cái trứng gà. Sau khi rửa thật sạch, mình sẽ dùng bút lông đánh dấu một đường trên mặt trứng. Và sau đó lần lượt xếp trứng vào son. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ để phần đánh dấu hướng lên trên. Phần trống chánh giữa thì mình có thể lấy cái chén, cái ly hoặc bất kỳ các vật dụng nào mà cô bác, anh chị và các bạn có, mình chêm vào, sao cho phần trứng không bị xê dịch. Cho một ít nước vào chén. Phần nước luộc trứng thì mình sẽ gồm có 400ml nước, 1 muỗng cà phê muối và một ít nước chanh. Nước chanh giúp cho trứng luộc không bị nứt. Muối giúp cho trứng lột vỏ được dễ dàng hơn. Mình sẽ khuấy đều nước lên. Phần nước để luộc trứng thì cô bác, anh chị và các bạn mình đừng đổ ngập. Mình chỉ đổ khoảng 2/3 trứng là được. Bắt xong trứng lên bếp, mình sẽ đậy nắp lại và nấu ở lửa vừa cho tới khi trứng gần sôi. Cô bác, anh chị và các bạn đừng để sôi bùng lên. Nếu mình đậy nắp mà nấu sôi quá thì lòng trắng sẽ bám vô lòng đỏ nhìn không đẹp. Khi trứng bắt đầu sôi bùng lên, mình sẽ hạ lửa nhỏ, nấu thêm 6 phút nữa. Sau 6 phút, mình sẽ tắt bếp, vớt trứng ra ngoài tô nước lạnh và để cho thật là nguội. Trong khi chờ trứng nguội, mình sẽ đi nấu nước tương để ngâm trứng. Hana sử dụng 190g đường, 150g nước, 280g nước tương loại nhạt, 55g giấm trắng, 1 muỗng canh dầu hào và 1 muỗng cà phê hắc xì dầu. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp lên. Bắt son nước tương lên bếp, đậy nắp lại, nấu cho tới khi sôi và đường tan hoàn toàn thì tắt bếp và để cho thật là nguội. Phần trứng bây giờ cũng đã nguội, mình sẽ đi lột vỏ trứng. Phần nào không có đánh dấu thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đập vỏ ngay phần đó. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đập ngay chỗ mình đánh dấu, vì chỗ đó là lòng đỏ. Đập như vậy, lòng đỏ sẽ bị bể. Chịu khó đập vỏ trứng kỹ một chút, thì khi lột vỏ rất là dễ.
Và bây giờ mình chỉ cần dỡ vỏ trứng ra là đã thấy lông đỏ trứng gà nổi lên mặt, rất là đẹp vừa bóng. Để giúp trứng được bóng đẹp hơn, mình sẽ đem trứng đi rửa sơ qua trong nước lạnh để loại bỏ phần trứng bị thưa. Và tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Và đây là phần trứng gà của Hana vừa lọc xong. Lòng đỏ rất là bóng đẹp và màu sắc rất là bắt mắt. Nước tương bây giờ cũng đã nguội, mình sẽ thêm vào 2 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng canh tỏi băm, 1 muỗng canh ớt băm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không ăn ớt mình bỏ qua. 2 muỗng canh hành lá sắc nhỏ, 1 muỗng canh mè rang vàng và 1 muỗng canh dầu mè. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp lên. Phần trứng sau khi ngâm nước tương, ít nhất cô bác, anh chị và các bạn để 1 tiếng là mình có thể ăn được. Đây là thành phẩm của Hana sau khi để tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Vì Hana muốn để lòng đỏ trứng như vậy cho nó đẹp nên không chế nước tương ngập trứng. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể chế nước tương ngập lòng đỏ và mình ngâm trong tủ lạnh. Khi ăn mình chỉ cần lấy ra. Phần trứng này mình để càng lâu ăn càng ngon vì thấm đều nước tương. Kênh của Hana chuyên chia sẻ về món ngọt, nhưng bắt đầu từ hôm nay Hana sẽ chia sẻ thêm các món mặn khác nhau. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana sẽ chia sẻ vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.